Nè các bạn, đây là cái món đùi gà chay mình chiên nước mắm nè các bạn. Ăn thì cảm giác nó hơi mặn mặn ha, ngọt cay cay các bạn, ăn cũng rất là bắt cơm ha. Các bạn thấy hấp dẫn không? Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là đùi gà chiên nước mắm ha. Nhưng mà đùi gà chay nè các bạn. Ở đây là mình sẽ có đây là 300g đùi gà chay ha. Đã mua người ta bán sẵn như thế này. Tiếp theo thì gia vị thì mình sẽ có đây là đường nè, bột ngọt, đây là nước mắm chay đó các bạn, 2 tép tỏi với là 1 trái ớt ha. Lại mình sử dụng dầu để chiên nha các bạn. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Bây giờ trước tiên thì chúng ta sẽ bắt cái chảo lên cho nó nóng nha các bạn, rồi chúng ta sẽ chế dầu vô để chúng ta chiên cái phần đùi gà ha. Để các bạn cho hơi nhiều dầu một xíu để mình chiên cái phần đùi gà mình cho nó mau nha các bạn. Cái dầu của mình nó đã, khi mà cái dầu của mình nó đã nóng rồi đó các bạn, thì các bạn cho cái phần đùi gà mình vô mình chiên nha. Các bạn chiên cho nó vàng hết nha. Các bạn để lửa nhỏ nhỏ thôi, đừng để lửa quá lớn. Các bạn để vô ha, các bạn chiên, chỉ cần các bạn chiên sơ cho nó hơi vàng vàng gì là được rồi nè các bạn. Vàng như thế này thì mình sẽ gấp nó ra nha. Các bạn đừng để cho nó vàng quá ha. Đó, như thế này thì mình gấp ra được rồi đó các bạn. Nhưng mà các bạn để lửa cho nhỏ lại nha, để lửa lớn quá thì những cái đùi gà này của mình nó sẽ dễ bị khét nha. Rồi bây giờ cái phần đùi gà mình đã chiên xong rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đi làm bằm tỏi nha. Bây giờ mình sẽ đi bắt đầu tầm tỏi với ớt nha các bạn. Tỏi với ớt thì các bạn bằm nhuyễn cho mình ha. Rồi bây giờ sả với ớt thì mình đã băm xong rồi đó các bạn. Mình sẽ sử dụng cái chảo hồi nãy mình chiên á các bạn ha. Mình sẽ bắt cái bếp lên, mình khử tỏi cho nó, tỏi với ớt cho nó thơm nha các bạn. Mình lại chừa lại một ít ớt, đặt nó mình sẽ để sau.
Bây giờ tỏi với ớt thì của mình bây giờ thì nó đã thơm rồi đó các bạn, mình sẽ tắt bếp nha. Nếu mà các bạn nào mà thuần chay á, thì các bạn có thể thay cái không có ăn tỏi á, các bạn có thể thay thế bằng hành bơ rơ nha. Giờ mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường nha. Ba muỗng canh nước mắm chai nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng bột sôi bột ngọt. Và một ít nước lọc ha. Bạn cho khoảng chừng 2 hoặc 3 muỗng canh nước lọc là được rồi đó các bạn. Các bạn thắng cái nước sốt này cho nó kẹo nó sánh lại ha. Nó sánh lại một xíu rồi mình sẽ cho cái phần đùi gà chay của mình vô các bạn. Rồi khi mà các bạn thấy cái phần cái nước sốt nước mắm của mình ha, nó đã kẹo lại như thế này nè các bạn, thì mình sẽ cho cái phần đùi gà vô đây nha. Rồi các bạn xào cho cái phần đùi gà này nè, nó thấm hết gia vị vô đây rồi các bạn sẽ tắt bếp nha. Thì cơ bản thì cái món đùi gà chiên nước mắm của mình giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.